Tính ra lấy chồng nay là cũng được 10 năm. Con cũng lớn luôn rồi mà nay đi ra ngoài đường. Trai kéo theo nhìn quá trời, đi tới đâu trai nhìn tới đó, tự nhiên cái mình thấy mình cũng tự hào. Mình thấy công nhận mình cũng đỉnh thiệt ta. Chắc là mình cũng còn đẹp lắm. Ai ngờ đâu về nhà mới phát hiện ra là bữa nay đi ra ngoài đường quên mặc cái áo đựng bưởi. Mà bưởi cũng còn đỡ, đằng này cái áo đựng mướp. Con nản dễ sợ.